mời cả nhà uống sữa đậu nành nhá. Tôi thích gây chiến được chưa? Tôi hôm nay không thiền. What's up? Ra đến bây giờ có dám ăn chè ở trên livestream không? Bây giờ tôi làm mẫu rồi đấy. Anh mời Mason sang đây một hôm, bọn mình ăn chè thôi. Thách thức gì đấy? Có nửa cốc mà bạn ơi. Thế là thầy Bùi sẽ đọc trong bài em đã đợi anh bao lâu đấy? Chờ anh bao lâu à? Em còn nhớ nhầm này, em đã chờ anh bao lâu cơ? Nhầm. Chờ. Tại vì em lướt em toàn xem được bài viết của thầy với cả Khôi Vũ hết. Hóa ra bạn cũng là trẻ anh Đúng tôi cũng là trẻ con đấy bạn ạ. Cộng đồng đấy gọi là cái ô. Bởi vì là dù nắng dù mưa thì chúng tôi vẫn còn che, hiểu không? Còn che thì chúng ta là trẻ con. Ôi đồng hồ Benten ơi, còn đâu là đậu con. Thôi được rồi, hai người bênh nhau. Ôi thương đấy, không có ai bênh, thương quá. Đúng là không có ai rồi, tôi có một mình thôi, làm sao mà chống lại được một đôi một cặp như hai người. 5 minutes later. Nó gọi là pick luôn. Sơi.